Trinh ơi, da bị cháy nắng thì phải làm sao? Khi mà mình đã vô tình bị cháy nắng ở làn da của mình, bị đỏ hai bên mặt nè, thì mình làm ơn giúp dùm em Trinh là sử dụng cái toner Dry Cosmetic để cấp ẩm liên tục cho làn da, vừa giá trị mà vừa kinh tế cho mọi người nữa nha. Cái Dry Cosmetic nó sẽ giúp cho thẩm thấu cái làn da mình tốt hơn, có ngày là liên tục xài 3-4 lần trong ngày dùm em Trinh. Cái dưỡng ẩm nó cực kỳ quan trọng, số 1 khi mà điều trị da cháy nắng. Còn nếu như mình có điều kiện hơn nữa thì mình uống thêm cái viên glutathione của Vinafarma để mình kích thích lại và mình tái tạo lại làn da, và mình ngăn ngừa hắc tố melanin bên sâu bên trong da. Và đặc biệt, và Trinh nhấn mạnh một lần nữa nha, cấp ẩm trong cái khúc này cực kỳ quan trọng, nên cứ vỗ liên tục dùm em Trinh là 3-4 lần, 5 lần luôn cũng được trong một ngày toner cấp ẩm của Dry Cosmetic nha.